Bắt đầu ngày mới, người thợ săn dương cung ngắm chuẩn bị cho chuyến đi săn. Trong khi đó, những người ở lại trại tất bật mang nước và nhóm lửa. Một nồi thịt lớn được hầm nhừ để tiếp sức cho cả nhóm. Ăn xong, các thợ săn mang theo cung tên bắt đầu lần theo dấu vết. Họ cẩn thận xem xét từng dấu chân in trên lớp cát khô cằn. Mục tiêu là một con linh dương đang lơ đãng gặm cỏ phía xa. Phát hiện con mồi, cả đội lập tức lao nhanh qua những bụi rậm. Chuyến đi thành công, con linh dương bị hạ gục và được vác lên vai. Không dừng lại, họ tiếp tục phát hiện dấu vết của bầy khỉ đầu chó. Những mũi tên nhanh chóng được giương lên nhắm về phía tán cây cao. Một người leo hẳn lên cây để mang con khỉ vừa bị bắn hạ xuống. Chiến lợi phẩm được khiêng về cùng niềm vui hiện rõ trên khuôn mặt họ. Đường về xa xôi khiến cơn khát ập đến trên vùng đất khô hạn. Họ phải đào sâu xuống lòng suối cạn để chắt chiu từng ngụm nước vần đục. Khi đã khát, nhóm người lại nối đuôi nhau băng qua thảo nguyên. Về đến nơi an toàn, họ ngồi lại tu sửa cung tên cho những ngày tới. Mũi tên được gia cố tỉ mỉ để đảm bảo độ chính xác khi đi săn. Một loại chất độc chết người được cẩn thận phết lên từng đầu mũi tên. Lửa lại được nhóm lên để chuẩn bị cho bữa ăn thịnh soạn buổi tối. Thịt hầm nhừ trong nồi lớn bốc khói nghi ngút xua tàn cái đói. Mọi người quây quần thưởng thức những miếng thịt mềm và thơm ngon. Phụ nữ và trẻ em cũng được chia phần trong bầu không khí ấm áp. Họ nghỉ ngơi trước túp lều làm từ cành cây khô để lấy lại sức. Sang hôm sau, những người đàn ông lại tìm thấy một tổ ong mật lớn. Sau khi lấy được sáp ong ngọt lịm, họ lại chuẩn bị đồ nghề lên đường. Lần này, một cuộc rượt đuổi đầy tốc độ diễn ra giữa rừng cây bụi. Ở trại, những người phụ nữ miệt mài đào rễ cây để bổ sung lương thực. Nhựa cây được đun sôi sùng sục để chế ra loại độc dược cực mạnh. Loại độc này khi bôi lên tên sẽ giúp hạ gục những con thú lớn. Vũ khí đã sẵn sàng, đội thợ săn tiếp tục xài bước qua bãi bồi khô. Họ len lỏi qua từng bụi rậm để tiến lại gần một bầy khỉ khác. Bầy khỉ hoảng loạn bỏ chạy khi thấy bóng dáng những kẻ săn mồi tiến đến. Dù vậy, cung thủ vẫn bình tĩnh ngắm bắn mục tiêu trên cành cao. Xong việc, họ bắt được thêm vài côn trùng nhỏ để chống đói tạm thời. Tiếng chó sủa vang lên, báo hiệu một cuộc vây bắt mới đang bắt đầu. Lũ chó săn phối hợp ép con mồi chạy ngược lên dốc đá dựng đứng. Những người đàn ông lập tức bao vây, dương cung sẵn sàng nhả đạn. Thế nhưng, một con sư tử cái bất ngờ xuất hiện giữa đồng cỏ hoang. Nhóm thợ săn khựng lại, dè chừng cả con cá sấu đang rình rập dưới nước. Một con sư tử được lẩn khuất trong bụi rậm khiến họ phải lùi bước an toàn. Thoát khỏi hiểm nguy, họ quay về nướng những xiên thịt đỏ ao bên bếp lửa. Những chú chó trung thành cũng được thưởng những phần xương thừa lót dạ. Một con chim nhỏ săn được cũng được nướng xém ra ngay trên than hồng. Người phụ nữ thái mỏng phần thịt hầm để cả nhà dễ dàng dùng bữa. Hương vị nguyên thủy của thịt nướng khiến ai nấy đều ăn uống ngon lành. Sau một ngày dài mệt mỏi, đây là khoảnh khắc thư giãn hiếm hoi. Họ nhai ngấu nghiến phần thức ăn, cảm nhận sự sống đang được lấp đầy. Vừa nhai thịt, người thợ săn vừa xem xét lại chất lượng của những mũi tên. Ngày mới lại đến, lửa lại được nhen lên để chuẩn bị cho một chuyến đi xa. Họ xào nấu phần rau củ hái lượm được với thịt thành một món hầm lớn. Trong lúc đi săn, nhóm người phát hiện lửng mật lúi húi trước hang sâu. Bằng sự phối hợp khéo léo, họ kéo tuột con lợn rừng từ hố đất ra ngoài. Tuy nhiên, họ không phải những kẻ đi săn duy nhất trên thảo nguyên này. Một con báo gấm đang rình rập và lao như tên bắn vào đàn linh dương. Báo gấm nhanh chóng hạ gục con mồi, trong khi thợ săn lẳng lặng quan sát. Nhưng để tránh xung đột với thú dữ, nhóm thợ săn đành chuyển hướng. Họ lặng lẽ rút lui, nhường lại bãi săn cho những vị chúa tể thực sự. Một bầy sư tử cũng đang đi tuần tra, buộc họ phải hành động cẩn trọng. Tới khu vực an toàn, mũi tên độc lại được giương lên ngắm vào con thú nhỏ. Con mồi dính độc chạy loạng choạng vào bụi gai trước khi gục ngã hoàn toàn. Lần này, một con linh dương trưởng thành lọt vào tầm ngắm của cung thủ. Cuộc truy đuổi gắt gao lại bắt đầu với sự trợ giúp của bầy chó săn dũng mãnh. Con linh dương không thoát được và phải chịu chung số phận với những con trước. Với sức nặng của chiến lợi phẩm, họ phải vác lên vai để đưa về lều. Chuyến đi này bội thu khi họ mang theo cả linh dương và tấm giả thù lớn. Bầy chó chạy theo sau, ngoe nguẩy đuôi mừng rỡ vì sắp được chia phần. Linh dương được đặt lên trên mái lều để tránh bị loài khác cướp mất. Mọi người sắn tay đổ nước vào chảo lớn để nấu chín phần nội tạng. Thịt cũng được xiên vào cành cây và dựng quanh ngọn lửa đang bùng cháy. Từng miếng nội tạng sau khi làm sạch được đun sôi thành một nồi canh đặc. Họ ăn uống hăng say, thi thoảng cắn thêm miếng sáp ong đầy ngọt ngào. Tuy nhiên, để sinh tồn, bộ tộc luôn phải sẵn sàng cho những cuộc đi săn mới. Ở đầm lầy, một con chăn lớn rình rập cá sấu, cho thấy sự khốc liệt của tự nhiên. Thiên nhiên rộng lớn nhưng cũng đầy dãy thử thách bổ vây người thợ săn. Họ lại lên đường, theo chân những dấu vết mờ nhạt trong khu rừng bụi.
Một cú bật nhảy băng qua khe đá, mũi tên lại vút đi xé tỏa không gian. Thành của săn bắt cũng có thể là một con khỉ được giữ lại chơi đùa tạm thời. Sự giao tranh giữa các loài bò sát một lần nữa chứng minh luật rừng tàn nhẫn. Chạy xuyên qua những bụi gai sức ra, những người thợ săn không màng mệt mỏi. Ánh hoàng hôn buông xuống, họ vội vàng thu dọn mũi tên hụt để trở về. Trên đường về, một con rắn hổ mang bất ngờ ngóc đầu lên đầy đe dọa. Người thợ săn phản xạ cực nhanh, giương cung để phòng nọc độc chết người. Khi con rắn trườn đi, họ lại cặm cụi leo lên những vách đá khô cằn. Món mật ong tự nhiên vẫn luôn là nguồn năng lượng yêu thích nhất của họ. Hai mảnh gỗ cọ sát vào nhau tới khi tia lửa nhỏ len lỏi qua đám bùi nhùi. Lửa được dùng để tạo khói, du ngủ bầy ong trong hốc cây bầu bắp cổ thụ. Tàng sáp ong vàng ống được truyền tay nhau, chia sẻ hương vị ngọt ngào. Hành trình vẫn tiếp diễn, lần này họ chạm trán bầy lợn biếu đang đảo bới. Từ đằng xa, mũi tên tầm độc đã được kéo căng, nhắm thẳng con mồi to nhất. Cả nhóm rảo bước nhanh, quyết tâm không để vụt mất miếng mồi ngon. Thấy động, lợn biếu nhanh chân lẩn khuất vào đầm lầy khiến họ mất dấu. Họ đành vạch từng bụi rậm để tìm xem con lợn biếu đã chạy đi đường nào. Đành bỏ cuộc, họ trở về xào nồi thịt cùng cà chua và những trái ớt chuông. Một thứ bột rễ cây được khuấy đều thành món súp đặc sệt để ăn kèm. Mọi người lại xúm xít quanh nồi, múc từng nắm bột ăn ngon lành. Ai nấy đều rít một hơi tẩu thuốc để thư giãn sau một ngày tiêu hao sinh lực. Những chiếc bánh bột mỏng cũng được cán ra và dán xém vàng trên chiếc chảo sắt. Bữa ăn liên miên dường như bù đắp cho những lúc đói lả trên đường săn. Miếng sáp ong vụn cuối cùng cũng được họ trân trọng nhâm nhi tới cạn. Bỗng tiếng hét vang lên, cả đội hoảng hốt bỏ chạy khi một con sư tử lao ra. Bầy chó sủa inh ỏi trong khi con sư tử lững thững quay về bụi rậm. Chờ thú dữ đi xa, nhóm người mới dám lùa bầy chó tiếp tục đi men theo suối. Thợ săn lùng sục hốc đá, tóm gọn một con thú nhỏ đang lẩn trốn bên trong. Họ cẩn thận kiểm tra khe nứt để chắc chắn không còn con nào sót lại. Sự cạnh tranh sinh tồn thật khốc liệt khi sư tử cái cũng vồ hụt bầy linh dương. Quay về với sự nguyên thủy, nhóm người tụm lại để làm ra lửa cho đêm tối. Trong khi thợ săn lội bùn, những con sư tử dường như cũng đang rảo bước tìm mồi. Cuộc sống của con người và bầy thú dữ ở hoang mạc, bầy sư tử được lững thững bước đi trên cánh đồng cỏ châu Phi khô cằn. Trong khi đó, những người thợ săn hát sấp cũng bắt đầu lên đường tìm kiếm thức ăn. Họ đi thành nhóm nhỏ, cẩn thận len lỏi qua từng lùm cây tùm. Dường như cả con người và thú dữ đều đang chia sẻ chung một không gian sinh tồn. Bất ngờ, một thợ săn dừng lại và tập trung giương cao cây cung trên tay. Một nhóm khác thì hối hả trượt xuống vách đất dốc đứng để truy đuổi con mồi. Trở về trại, những người thợ săn cặm cụi dùng 2 thanh gỗ cọ sát để tạo lửa. Trong lúc chờ ngọn lửa bùng lên, họ vui vẻ chia nhau những miếng dưa hấu mát lạnh. Một người thanh niên giơ cao phần thịt tươi rói vừa săn được, chuẩn bị cho bữa ăn. Thịt nhanh chóng được thái thành từng miếng nhỏ rồi bỏ vào chiếc nồi đang sôi. Phần thịt khác thì được xiên qua què gỗ, nướng trực tiếp trên ngọn lửa bùng cháy. Các thành viên quây quần bên nhau, cùng đun nấu và thái thêm cà chua làm gia vị. Họ chế biến một chảo đầy ắp thịt cùng với các loại rau củ hái được trong rừng. Cả nhóm tập trung nấu nướng dưới gốc cây lớn, vừa làm vừa rôm rả trò chuyện. Họ đun thêm một nồi bột trắng, một trong những món ăn no bụng quen thuộc của bộ tộc. Những người phụ nữ và trẻ em cùng ngồi xúm xít lại, kiên nhẫn chờ đợi bữa ăn. Khi thức ăn chín, mọi người háo hức chia nhau từng miếng thịt nướng thơm lừng. Nhóm thợ săn mang cung tên, dục dịch khởi hành vào rừng rậm cho chuyến đi săn tiếp theo. Những cậu bé trong bộ tộc háo hức đi theo, cầm theo con khỉ nhỏ trên tay. Cả nhóm vui vẻ đùa giỡn trong khi chuẩn bị dụng cụ cho buổi săn bắt. Một thợ săn cẩn thận bôi chất độc tự nhiên lên đầu mũi tên để tăng tính sát thương. Sau đó, họ chạy vụt qua bãi cỏ khô, bắt đầu cuộc rượt đuổi đầy kịch tính. Mục tiêu lần này của họ là một đàn khỉ đầu chó đang mải mê tìm kiếm thức ăn. Những người thợ săn lặng lẽ tiến lại gần, tránh làm lũ khỉ giật mình hoảng sợ. Họ trèo lên những tảng đá cao để có tầm nhìn tốt hơn, sẵn sàng tấn công. Đàn khỉ đầu chó lập tức phát hiện nguy hiểm, nháo nhào bỏ chạy toán loạn khắp nơi. Thợ săn cúi rạp người xuống, ngắm bắn thật chuẩn xác vào con mồi đang di chuyển. Ngay sau tiếng vút của mũi tên, họ vội vã lao theo hướng con khỉ vừa trúng độc. Những chú chó săn nhanh nhẹn chạy lên phía trước, đánh hơi tìm kiếm chiến lợi phẩm. Họ đã thành công hạ gục được con khỉ và vác nó trên vai, vẻ mặt đầy tự hào. Cả nhóm dùng một thân cây để gánh xác con khỉ đầu chó to lớn mang về lều trại. Họ rào bước dọc theo con đường mòn, mang theo niềm vui của một chuyến đi săn thắng lợi. Quay lại khu trại, lửa lại được nhóm lên để nướng chín phần thịt săn được. Bữa tiệc nhỏ bắt đầu, mỗi người đều chia sẻ phần thức ăn một cách công bằng. Đứa trẻ ngoan ngoãn ngồi chờ đến lượt, trong khi người lớn múc phần cháo bột trắng. Thịt nướng và rau dại được kết hợp, tạo thành nguồn năng lượng duy trì sự sống. Một người đàn ông tìm thấy hốc cây chứa mật ong và dùng khói lửa để xua đàn ong. Anh ta khéo léo thò tay vào lấy ra từng mảng sáp ong vàng ươm, ngọt lịm. Họ xúm lại nếm thử vị ngọt hiếm hoi này, vẻ mặt rạng rỡ đầy thỏa mãn. Thợ săn cúi gập người xuống, uống từng ngụm nước suối mát lạnh để giải tỏa cơn khát. Sau khi nghỉ ngơi, họ lại quây quần chuẩn bị mũi tên mới, bàn bạc kế hoạch tiếp theo. Họ dẫn theo đàn chó săn háo đói, hướng về phía con sông để tìm kiếm những con mồi lớn. Đột nhiên, hai thợ săn giương cung,
nhắm thẳng về phía trước với ánh mắt sắc lạnh. Bên dưới, bầy khỉ đầu chó vẫn nhởn nhơ tìm kiếm thức ăn, không hề hay biết nguy hiểm. Họ đứng trên cây bao báp cổ thụ khổng lồ, phóng tầm mắt quan sát toàn bộ thảo nguyên. Dưới ánh nắng rực rỡ, hàng chục con linh dương đang nhởn nhơ gặm cỏ quanh vũng nước. Những thanh niên trong nhóm vui vẻ thổi sáo, âm thanh vang vọng xua tan mệt mỏi. Nhưng cuộc săn bắt vẫn chưa dừng lại, họ vội vàng chạy theo đàn linh dương đang tản ra. Bầy khỉ đầu chó vội vã bỏ chạy khỏi con đường mòn khi đánh hơi thấy tiếng bước chân. Thợ săn đứng trên tảng đá lớn, quan sát mọi chuyển động của các loài thú bên dưới. Những chú chó săn sủa vang, cùng chủ nhân lao theo dấu vết của bầy linh dương. Họ cố gắng tiếp cận thật nhẹ nhàng, cẩn thận vạch từng tán cây rậm rạp. Một thợ săn quyết đoán giương cung, nhắm thẳng vào con linh dương đực đang lơ là. Mũi tên xé gió lao đi, con linh dương trúng đích hoảng hốt nhảy dựng lên không trung. Thợ săn điềm tĩnh bước tới, lần theo dấu máu mờ nhạt để tìm lại con mồi đã ngã gục. Trên đường về, họ phải băng qua một vùng nước đục ngầu, nơi có nhiều hiểm nguy rình rập. Một con hà mã khổng lồ bất ngờ nổi lên, há chiếc mõm to lớn như muốn đe dọa. Nó bơi nhanh trên dòng sông cuộn sóng, khiến các thợ săn phải lùi lại để giữ an toàn. Sau khi vượt qua chướng ngại vật, họ tìm thấy xác linh dương và khiêng nó lên vai. Cả nhóm dùng gậy gỗ lớn để khiêng con vật nặng trĩu này, vui vẻ trở về nhà. Một thanh niên đi đầu, vẻ mặt hãnh diện khi hoàn thành nhiệm vụ săn bắt đầy gian nan. Họ sải bước qua những tràng cỏ đầy gai nhọn, tiến thẳng về phía lều trại của bộ tộc. Về đến nơi, việc đầu tiên của họ là cọ sát cành khô để tạo mồi lửa nấu nướng. Khi đống lửa dần cháy lớn, những chiếc cung tên săn bắn được đặt cẩn thận ở một góc. Thịt linh dương tươi ngon được cho vào chiếc nồi đen, hầm như trên bếp lửa cháy rực. Cả gia đình quây quần, cùng nhau san sẻ những miếng thịt và cháo ngô ấm nóng. Một ngày sinh tồn khắc nghiệt lại khép lại bằng tiếng cười nói rôm rả của cả bộ. Dưới ánh nắng ban mai, hai người thợ săn hắt sao bắt đầu hành trình tìm kiếm thức ăn. Họ nhanh chóng nấp vào bụi rậm khi phát hiện một đàn trâu rừng ngay phía trước. Đàn trâu bỗng nhiên chạy tán loạn trong đám bụi mù mịt như đang bị kích động mạnh. Dù bất ngờ, những thợ săn vẫn bình tĩnh theo dõi và lặng lẽ đi theo con mồi. Lúc này, một con trâu được tút lại phía sau vô tình lọt vào tầm ngắm của bầy sư tử. Kẻ săn mồi tung cú nhảy quyết liệt hòng quật ngã con trâu khỏe mạnh xuống mặt đất. Nhưng với sức vóc vượt trội, con trâu đã hất văng sư tử cái và tiếp tục bỏ chạy. Xa hơn một chút, hai con trâu được trưởng thành đang hung hăng húc nhau tranh giành lãnh thổ. Nhân lúc đàn trâu đang rối loạn, người thợ săn giương cung bắn một mũi tên chí mạng. Mũi tên tẩm độc trúng đích khiến con thú mau chóng kiệt sức và ngã gục trong lùm rậm. Cùng lúc đó tại khu trại, một em bé vươn mình tỉnh giấc trong túp lều làm bằng lá rơm. Những người phụ nữ đã thức dậy từ sớm để quét dọn quanh nơi sinh hoạt của cả làng. Họ cùng nhau nhặt nhạnh các loại rau dại để chuẩn bị cho bữa ăn đầu ngày. Một nồi bột ngô ugali trắng ngần đang được khuấy đều tay trên bếp than đỏ rực lửa. Trẻ em thì háo hức ngóng chờ món rau xào được nấu chín kỹ bên cạnh lều. Rồi phần thịt từ chuyến săn ngày hôm trước cũng được mang ra đun sôi sùng sục. Những tảng thịt săn được thái nhỏ, cho vào chảo nước sôi nấu chín cho mọi người. Người lớn bắt đầu chia nhau từng miếng thịt béo ngậy trong không khí cực kỳ đầm ấm. Dù cuộc sống thô sơ, nhưng chính những bữa ăn này luôn gắn kết các thành viên bền chặt. Sau khi no bụng, nhóm đàn ông lại tiếp tục chuẩn bị cung tên lên đường tìm kiếm mục tiêu mới. Họ thoăn thoắt băng qua các bụi rậm rạp dưới cái nắng chói chang của vùng đất châu Phi. Thức ăn kiếm được sẽ luôn được mang về để xào nấu trong chiếc chảo lớn của gia đình. Khi hoàng hôn dần buông, bóng hiêu cao cổ in hẳn trên nền thảo nguyên mênh mông tĩnh lặng. Vào buổi trưa ngày mới, một người thợ săn khát nước cúi xuống uống tạm từ khe tảng đá. Mọi người lại tỉ mỉ chuốt từng chiếc lông chim và vót nhọn gỗ để làm mũi tên mới. Con dao nhỏ cứ thế khéo léo gọt đẽo từng que cây thành loại vũ khí mang tính sát thương cao. Gần dòng lạch nhỏ, một chú cỏ lững thững bước sát bầy linh dương đang mải mê gặm cỏ non. Lúc này, đàn chó săn đánh hơi thấy mồi và dẫn nhóm đàn ông vội vã băng qua bãi rậm. Dấu chân hẳn rõ trên bùn nhão mách bảo họ rằng con thú khổng lồ đang ở rất gần đây. Bằng sự khẩn trương, cả nhóm dương cung thủ thế khi tiến lại gần mặt đầm nước. Dưới đầm, con hà mã to lớn đang ngâm mình giải nhiệt mà không mảy may biết tai họa. Nó lững thững bước lên mép bờ cát, trở thành mục tiêu lộ liễu cho thợ săn tinh nhuệ. Một thợ săn kéo cung nhắm chuẩn xác rồi phóng mũi tên lao vụt về phía con thú khổng lồ. Anh vừa đuổi theo vừa âm thầm theo dõi sự ngấm độc của hà mã trên bãi cát ven lạch. Bất chợt, tiếng bước chân sột soạt khiến bầy linh dương cu đu giật mình chạy khỏi lùm cây khô. Họ liền chuyển hướng, dương cao cung hỏng hạ gục một con cu đu đang chạy tụt lại cuối cùng. Cuộc truy đuổi diễn ra vô cùng ráo riết băng qua hàng loạt bụi cây đầy rẫy gai nhọn. Có bầy chó dẫn đường, họ dần dồn con linh dương đến đường cùng tại khu vực rậm rạp. Tới sát nơi cu đu ngã gục, họ cẩn thận kiểm tra đảm bảo con mồi đã tắt thở hoàn toàn. Sau đó tất cả mới hợp sức kéo thân hình nặng trĩu ra khỏi khu vực sườn dốc đá tảng. Sự hân hoan lộ rõ khi cả nhóm quây quần ngắm nhìn chiến lợi phẩm đáng giá vừa hạ gục. Họ uống tạm chút nước đọng trên đá núi giải khát trước khi mang thức ăn cồng kềnh trở về. Cánh rừng thưa vẫn ẩn chứa đầy nguy hiểm như con rắn hổ mang khổng lồ đáng ngóc đầu này. Tuy nhiên cả nhóm vẫn an toàn về tới trại và bắt tay vào chế biến thức ăn thơm lừng. Phần thịt ngon được thêm một chút muối cho đượm vị trước khi cả gia đình cùng chia nhau. Để dự trữ thêm, bầy khỉ đầu chó trên sườn núi cũng chẳng thể thoát khỏi con mắt thợ săn. Lũ khỉ mải mít rượt đuổi nhau cắn xé mà không nhận ra tai họa đang trực chờ ập xuống. Hai chàng trai dùng gậy khiêng xác con khỉ vừa bắn hạ, mang về trong tâm trạng rất tự hào. Bên bếp lửa đêm, họ lại xúm lại kiểm tra mũi tên chuẩn bị cho đợt đi săn kế tiếp. Lần này, chất kịch độc được bôi tỉ mỉ vào đầu mũi tên để chắc chắn hạ gục ngay con mồi. Cất gọn những mũi tên chết chóc,
người đàn ông lén lao nhanh vào ranh giới của rừng rậm. Con khỉ đầu chó trèo tót lên cành cao, nhưng vẫn không làm khó được cung thủ tài ba. Lát sau, họ lại trèo lên tảng đá khổng lồ để tìm kiếm những bầy khỉ hoang dã khác quanh đó. Bầy khỉ nhận ra nguy hiểm liền hoảng hốt cõng theo con đòn tháo chạy thục mạng qua mép cỏ. Những thợ săn khom lưng lách nhẹ bước chân, cố gắng không để phát ra tiếng động nào cành khô. Họ phi nước đại lao đi với hy vọng bắt kịp được dấu chân con mồi đang tháo thân vội vã. Chó săn đã giúp họ cô lập được một con khỉ đang cố chạy sâu vào cánh rừng thưa cằn cỗi. Vác con khỉ to trên lưng, chàng thợ săn nhoẻn miệng cười sảng khoái vác chiến lợi phẩm lên đường. Trở về đến nơi, đống lửa trại rực rỡ đã được nhen lên giữa không gian đang dần sập tối. Mọi người lại quây quần bên chảo thịt, trò chuyện rôm rả kể về cuộc săn ban ngày mệt nhọc. Thịt khỉ dai chắc được xé nhỏ, mang đến một bữa tối thịnh soạn cho những đứa trẻ lấm lem. Ai nấy cũng tranh thủ tận hưởng thức ăn bằng đôi tay trần một cách no nê và mộc mạc. Hôm sau, đàn ông vác dao đi tìm tổ ong mật khổng lồ vo ve trong thân cây cổ thụ tàn cỗi. Bằng cách tạo khói mù, họ dũng cảm thò tay vào lấy ra những tảng sáp ong chịu nặng bằng ươm. Vị ngọt thanh của sáp ong giúp bù đắp năng lượng trước khi mọi người xả thịt một con thú nướng. Ngọn lửa lớn cháy rực làm xém hết lớp lông, giúp xẻ thịt dễ dàng hơn ngay trên bãi cỏ nát. Đàn chó nhốn nháo vây quanh chờ nhặt khúc xương vụn, trong khi đàn ông lại tiếp tục đi săn. Giữa đêm tối mịt mờ, họ nhai những phần thịt nướng còn lại bằng hàm răng vô cùng chắc khỏe. Sự sinh tồn ở đây luôn cận kề rủi ro khi báo hoa mai có thể đứng rình họ bất cứ lúc nào. Vì thế, nhóm thợ săn vội vã luồn qua các cây bụi lớn để tránh khỏi trở thành món mồi ngon. Khi đến gốc cổ thụ, một người dùng cành gỗ đập mạnh thân cây để thu thập vỏ làm mồi lửa nấu ăn. Tiếp đến, một con thú nhỏ được vứt thẳng vào lửa đỏ, lớp da xém lại tỏa ra mùi thịt khét lẹt. Theo dấu chân chó hoang, thợ săn bong tìm thấy một con báo đang mải mê thưởng thức thịt rách. Họ nhanh chân luồn lách qua những rặng cây khô khốc gãy đổ ngổn ngang để lần theo manh mối sót lại. Chiến lợi phẩm là con khỉ to xác được cõng thong dong trên lưng băng qua bãi cát trắng nhấp nhô. Nhưng những kẻ ăn xác thối như linh cẩu đốm đã ngửi thấy mùi máu tanh và nhanh chóng tập trung. Linh cẩu táo tợn lao vào bao vây cắn xé một con linh dương đang giống lên yếu ớt trên cỏ. Thấy vậy, thợ săn vội xua chó săn chạy tới ngăn lũ linh cẩu tham lam lẫng tay trên miếng mồi. Họ không ngại hiểm nguy lao thẳng qua đám lá gai để tiến sát chỗ lũ thú hoang đang đánh lộn. Chó hoang châu Phi và linh cẩu lao vào cắn nhau chí chóe tranh giành thịt linh dương rớm máu tươi. Mũi tên tẩm độc dương lên nhắm thẳng bầy thú hoang hòng giành lại con linh dương ngon lành cho mình. Sau khi xua bầy thú hoang đi mất, thợ săn lại dắt chó đi theo rãnh nước cạn khô nứt nẻ. Ở bên đường nhựa rải rác, một con báo hoa mai đang đứng thẳng rình rập bằng đôi mắt cực sắc lạnh. Nghe tiếng động, báo hoa mai phóng vụt đi như tên bắn lẩn khuất vào tràng cỏ cao lút đầu người. Chờ báo đi xa, người đàn ông lén nhìn theo và khẽ bước lùi xuống khu vực an toàn ẩn nấp. Vài người khác tinh mắt nhìn xuyên qua những ngọn cỏ óa tàn tìm xem con báo còn rình nấp lén không. Lúc này, một con báo ngoạm chặt cổ xác linh dương non tha lôi thẳng vào bóng râm cành cây lớn. Những thợ săn lén lút dẫm qua từng vạt cỏ lưa thưa, âm thầm bám sát theo báo đang đói mồi. Một mũi tên chuẩn bị phóng tới, khiến con báo sợ hãi phải nhả ngay miếng mồi ngon bỏ chạy lấy thân. Đem thịt về khu liều tạm bợ, mọi người tíu tít quây quần, phụ nữ thì thoăn thoắt sắt rau củ cẩn thận. Những phần thịt thỏ nhỏ được cho hết vào chảo xào nấu trên ngọn lửa bùng đỏ giữa khu đất. Mọi nguyên liệu hòa quyện sôi réo rắt trong nồi lẩu mang đến hương vị đầm ấm cho ngôi làng. Mọi người hào hứng cắn xé thức ăn ngon tuyệt, vừa nhai nhóp nhép vừa mỉm cười sảng khoái vô cùng. Trở lại vùng hoang dã, một con chăn khổng lồ đang cuốn xiết nghẹt thở chú thỏ trên thảm lá ướt. Ngay phía xa, rắn đuôi trung kịch độc đe dọa con vật lởn vởn quanh tảng đá vừa giành được. Hai con lợn rừng lùi dũi gặm cỏ vô tư không hay biết bầy sư tử đang nhìn chằm chằm phía sau. Thợ săn cầm cung lén lút bước ra từ khe suối, sẵn sàng nhắm bắn vào mục tiêu heo rừng béo núc. Những chú chó ngửi thấy mùi, cả đoàn lập tức phi băng qua rặng cây thưa tìm dấu vết heo bỏ chạy. Họ không đàn chí lội bộ đuổi bắt, dương cung căng hết sức để đối phó với heo rừng vô cùng hung bạo. Bất thình lình, cuộc rượt đuổi khiến con chăn mắc kẹt vào bầy ong chích choáng váng trườn đi thục mạng. Bỏ qua con chăn hoảng loạn, thợ săn lại thoăn thoắt chạy theo vách núi bám sát dấu chân heo rừng to lớn. Ở bãi sỏi ven bờ sông cạn, các mũi tên độc được trang bị kỹ càng hòng phòng thủ mọi dã thú quanh đây. Chợt một con rắn hổ mang phình mang dướn thẳng dậy phun phè phè đầy dọa dẫm kẻ lạ mặt. Rắn trườn bò đi xa rồi lần khuất, những người thợ săn cũng thong thả bước chân xuống còn lạch vắng. Mệt nhọc sau cuộc săn ráo riết, thợ săn cõng đồng đội dã rời quay gót vượt núi về căn liều sơ sài. Giữa dọc đường về, cơn khát trỗi dậy, họ dùng dao phạt sần vỏ cây khổng lồ để lấy tổ mật ong lớn, tạo khói xua bớt bầy ong vo ve. Người thợ dũng cảm bám cành cây với tay chui sâu vào lấy mật, tạo sáp ong và ong chảy trong tay mang đến vị ngọt ngào. Sau chuyến đi săn mệt mỏi, những người thợ tụ tập chia nhau tảng sáp ong ngọt lịm. Chưa thỏa cơn đói, một người đàn ông tiếp tục vung rìu bổ mạnh vào thân cây mục tìm thêm thức ăn. Nhóm thợ săn lại nai nịt gọn gàng, mang theo cung tên rào bước tiến sâu vào khu rừng thưa. Phía xa kia, một con lợn biếu đang mải mê ủi đất kiếm ăn mà không biết nguy hiểm cận kề. Phát hiện con mồi, những bước chân thoăn thoắt tản ra vây giáp từ nhiều hướng. Săn được mồi, họ nhanh chóng nhóm lên ngọn lửa nhỏ để chuẩn bị cho bữa ăn ngay giữa rừng. Thịt tươi được thái nhỏ rồi trút thẳng vào chiếc chảo lớn đang sôi xèo xèo trên bếp than hồng. Hương thơm lan tỏa, cả nhóm xúm lại dùng tay bốc từng miếng thịt nóng hổi đưa vào miệng. Bên cạnh chảo thịt, một nồi bột đặc cũng đang được khuấy đều tay để ăn kèm cho chắc bụng. Bữa ăn kết thúc, đàn ông thảnh thơi nhả khói thuốc trong khi bầy chó săn nằm dài nghỉ ngơi. Ở góc khác của khu trại, những người phụ nữ cũng đang cặm cụi cán bột làm bánh nướng trên chảo gang. Từng miếng thịt săn chắc dai giòn tiếp tục được chia đều, bổ sung năng lượng cho ngày dài vất vả. Trong lúc họ còn đang tận hưởng dư vị ngọt ngào, một biến cố bất ngờ xuất hiện uy hiếp cả nhóm. Mũi tên tầm độc lập tức xé gió lao đi, buộc mục tiêu hoảng loạn tháo chạy vào bụi rậm. Sau pha giáp mặt căng thẳng, nhịp sống sinh hoạt thường ngày lại tiếp diễn êm đềm bên bờ suối cạn. Phụ nữ cẩn thận phân loại mớ me rừng chua chua ngọt ngọt làm món ăn vặt cho bọn trẻ. Đám đàn ông ngồi túm tụm vừa nhai thức ăn vừa tranh thủ mài lại từng mũi tên bằng đá tảng.
Vũ khí đã sẵn sàng, cả đội hình lại nối đuôi nhau băng qua cánh đồng cỏ hóa vàng rực nắng. Bất ngờ phát hiện động tĩnh, họ đồng loạt cúi rạp người, lăm vũ khí nhắm về phía trước. Không mất nhiều thời gian, một con lợn rừng béo mập đã bị hạ gục và được khiêng gọn trên vai. Đang trên đường về, đội săn lại tiếp tục đụng độ bầy lợn biếu khác đang nhởn nhơ gặm cỏ non. Cung thủ lén lút tiếp cận rồi bung dây vút tên, khiến con vật giật mình ba chân bốn cẳng tháo chạy. Bầy chó săn lập tức rổ vang lao theo, kéo theo sau là những bước chân rượt đuổi dồn dập của thợ săn. Cuối cùng họ cũng tóm được con mồi, trong khi xa xa bầy khỉ đầu chó đang nhốn nháo di chuyển. Thấy bầy khỉ, những người đàn ông lại tản ra bao vây và cẩn thận giương tên nhắm thẳng mục tiêu. Từng mũi tên lao vút đi trong câm lặng, kết liễu nhanh chóng con mồi xấu số vừa lọt tầm ngắm. Khuôn vác chiến lợi phẩm vừa thu được, nhóm thợ săn tụ tập lại một bóng cây lớn để mừng công. Một ngọn lửa nhanh chóng được nhen lên cạnh gốc cây già để xua bớt bầy ong rừng hung hãn. Nhờ khói mịt mù, họ dễ dàng thọc tay vào hốc cây vớt ra những tảng sáp ong vàng óng ánh. Từng giọt mật sóng xanh tứa ra mang lại cảm giác ngọt ngào, bù đắp cho những giờ lội rừng mệt lả. Chiến lợi phẩm thịt thú liền được đem ra xẻ nhỏ, ninh sùng sục trong chiếc nồi nhôm đen nhẹm. Bữa tiệc hoang dã bắt đầu, ai nấy đều hỉ hả múc từng thìa nước hầm béo ngậy đưa lên miệng xì sụp. Thịt dai nhách nhưng đậm vị núi rừng khiến cả người lớn lẫn trẻ em đều ăn một cách ngon lành. No nê xong, những chiến binh vác cung trên vai tiếp tục rào bước luồn lách qua vạt rừng khô cằn. Lúc này ở lại khu trại, mấy người phụ nữ cũng đổi lượt trên xào chuẩn bị bữa ăn nhẹ buổi chiều. Nhóm thợ săn nam ngồi bẹp xuống đất, chia nhau cắn mút chút mật ngọt còn sót lại trong sáp. Đang nghỉ ngơi, chợt một bầy gà rừng xuất hiện khiến chàng thanh niên phải bật dậy giương cung nhắm bắn. Bỏ qua con mồi nhỏ, họ lại ngồi quây quần húp cạn nốt phần nước thịt hầm trong chiếc gáo hổ lô. Sáng hôm sau, từ căn lều lợp lá dừa tơi tả, đoàn người lại tiếp tục nối đuôi nhau ra khỏi trại. Người thợ săn tỉ mẩn trút lại từng chiếc lông vũ, gắn chặt vào đuôi mũi tên để tăng độ chuẩn xác. Họ rẽ qua cánh rừng cọ thưa thớt, mắt luồn láo lên tìm kiếm bóng dáng những con mồi lớn. Lần theo dấu vết mờ nhạt in trên cát mịn, đội săn biết chắc một bầy thú lớn vừa đi qua đây. Cầm chắc cung tên, từng người nhẹ nhàng đặt chân lên những gờ đá lởm chởm tiến về phía đầm lầy. Dưới mặt hồ phẳng lặng, một gia đình hà mã đang lười biếng ngâm mình trốn cái nóng thiêu đốt. Thấy con mồi khổng lồ, những người đàn ông nấp sau bụi rậm, dạp người kéo căng dây cung chuẩn bị nhả đạn. Cảm nhận được nguy hiểm vây quanh, con hà mã há chiếc mõm khổng lồ gầm rú thị uy dữ dội. Vượt qua sự em dè, hàng loạt mũi tên lập tức xé gió lao đi nhằm thẳng vào lớp da dày cộp. Thấy con thú nổi điên phản công, toán thợ săn nhanh chóng quay đầu chạy thục mạng rời khỏi bờ nước. May mắn thoát khỏi bầy hà mã, họ lầm lũi vác theo xác một con khỉ đầu chó bắt được trên đường về. Chiến lợi phẩm khiêm tốn dẫu sao cũng đủ để cả nhóm không phải ôm bụng đói vượt qua đêm nay. Đang đi, tiếng sột soạt ven đường khiến đội săn lập tức khuỵu gối, chĩa mũi tên về phía bầy gà rừng. Gác lại chuyện săn bắn, một người phát hiện khúc gỗ chứa mật và cật lực vung rìu khoét thân cây. Thành quả là những mảng sáp ong to bự chàng được moi ra, tứa mật vàng dính đầy hai bàn tay. Hương vị ngọt ngào xua tan nhọc nhằn, trong khi xa xa mấy chị em phụ nữ đang hì hục đào củ dại. Thu thập được rổ của mọng chín đỏ, họ vui vẻ chia nhau nếm thử chút hương vị thanh mát của tự nhiên. Hoàng hôn buông xuống, một đống lửa lớn được nhen lên giữa bãi đất trống để nướng chín phần thịt săn được. Thịt cùng ít rau rừng được xẻ nhỏ thả chung vào nồi, tỏa ra mùi thơm phức đánh thức mọi giác quan. Bữa tối dọn ra, lũ trẻ háu đói xây xưa gặm cắn từng mảng thịt nướng dai nhách xém cạnh. Bên cạnh đó, nồi cháo loang cũng đã chín nhừ, được khuấy đều để chia cho từng thành viên trong gia đình. Mọi người quây quần bốc cháo ăn ngon lành, khép lại một ngày dài đánh cược mạng sống với thiên nhiên khắc nghiệt. Đứa bé ngựa của tú nước bụng nước trong chiếc áo hổ lô, hỏa bắn xa bụng chìm vào giấc ngủ.